Vân Trang sinh đôi, thành phố Hồ Chí Minh. Diễn viên Vân Trang sinh đôi hai bé Quinisa và Quiana tại bệnh viện Từ Dũ ngày 1 tháng 11. Vân Trang cho biết mỗi bé nặng gần 3 cân, sức khỏe ổn định. Cô chưa tiết lộ giới tính hai con. Trên trang cá nhân, nhiều đồng nghiệp thân thiết như Lê Phương, Thúy Diễm, Văn Phượng chúc mừng cô, mẹ tròn con vuông. Thời kỳ đầu mang thai lần 2, cô nghén nặng nên về nhà mẹ ruột ở quận Tân Bình để có người lo lắng chuyện ăn uống. Con gái đầu bé Quini, hơn 4 tuổi, được chồng và bà nội chăm sóc tại nhà ở quận 7. Vân Trang từng chia sẻ mang thai thời dịch khiến cô gặp một số bất tiện trong sinh hoạt. Cô không dám ra khỏi nhà, cũng không đặt thức ăn về vì sợ thiếu an toàn. Tuy nhiên, cô được gia đình hết lòng lo lắng. Diễn viên kết hôn đầu năm 2016. Tháng 10 cùng năm, cô sinh con gái đầu lòng. Sau khi làm mẹ, cô tham dự nhiều sự kiện và thường được chồng theo sát chăm sóc. Cô sinh năm 1990, đóng nhiều phim truyền hình như Dù Gió Có Thổi, Sông Dài và điện ảnh gồm Sài Gòn Yêu Cô Dâu Đại Chiến.